Cấp trên ơi, tôi cùng bố mẹ về nhà ngoại. Nhưng lại bị chê là họ hàng nghèo từ quê lên. Mấy người tìm ai vậy? Cả nhà ba người này mặc đồ rách rưới tả tơi. Nhìn cái là biết ngay dân trần đất từ quê lên. Không phải đến xin ăn chứ? Chị lớn ơi, chào chị. Cho hỏi Lý Minh Nguyệt với Vương Vân có ở đây không ạ? Cô với họ là quan hệ gì? Tôi là con gái lớn của họ. Con gái lớn? Là cái cô con gái lớn bị bỏ lại ở quê à hả? Không phải nói là chết từ lâu rồi sao? Sao tự nhiên lại sống lại vậy? Trịnh Tiểu Liên lập tức hét to. Lý Vệ Quốc, anh ra đây ngay cho tôi. Chẳng mấy chốc, ba người từ trong nhà bước ra. Lý Thục Phân nhìn thấy đôi môi của bố mình, Nhất Quang Huy. Bố, mẹ. Con là Thục Phân hả? Dạ, là con đây. Lý Thục Phân lao tới, ôm chầm lấy Lý Minh Nguyệt và Vương Vân. Khóc nức nở. Bố, mẹ, con cuối cùng cũng gặp được hai người rồi. Thục Phân, con gái của mẹ. Con chưa chết, con thật sự chưa chết. Mẹ biết mà, con sẽ không sao đâu. Mẹ, mắt mẹ bị sao vậy? Trong ký ức của con, mẹ lúc nào cũng khỏe mạnh lắm mà. Tự nhiên đang yên lành, sao đột nhiên lại mù mắt được? Mẹ con từ hồi xuống quê, sức khỏe đã không tốt lắm. Sao lại liều mình sinh thêm em trai con, Vệ Quốc? Khi chúng ta về lại kinh thành, mẹ cứ bệnh vặt liên miên. Lại vì nhớ con, ngày nào cũng khóc. Rồi cuối cùng thành ra thế này. Nghe vậy, Lý Thục Phân càng thêm đau lòng. Vương Vân nắm tay Lý Thục Phân, cười an ủi, Thục Phân. Đừng buồn, chẳng qua mắt không thấy thôi mà. Chẳng có gì đâu. Gần ấy năm mẹ quen rồi. Thục Phân, bao năm nay con đi đâu vậy? Sao bố với mẹ tìm khắp thôn Trình Gia mà chẳng thấy con? Bố, sau khi bố mẹ rời thôn Trình Gia, gia đình con chuyển sang thôn Đông Chỉ bên cạnh. Vậy sau này bố phải mang điện thoại theo, cho tiện liên lạc. Thục Phân, con đổi điện thoại mới rồi hả? Dạ, cái cũ hơi lắc, nên con đổi cái mới. Còn cái cũ đâu? Cái cũ còn bán ngay trên FEB chuyển rồi ạ. Được hơn 2.400 đồng. Nhà đó giá, công bằng, chuyển tiền. Nhanh gọn lẹ lắm. Bây giờ chuyển, ngay cả máy ảnh, đầu dơn mấy thứ đồ chụp hình. Rồi túi envy, đồng hồ sang chảnh các kiểu. Cũng thu mua hết. Nhanh tay khi đồ cũ còn giá. Thu mua đồ cũ thì tôi đề cử. Chuyển nha, hành gì bố với mẹ tìm mãi không ra con. Con bé này, rời nhà đi. Cũng không nhờ ai viết thư về báo cho bố mẹ biết. Bố, chuyện này dài dòng lắm. Sau này con sẽ từ từ kể bố nghe. Bà ngoại, mắt bà bị mù do hậu của sau này. Con nhất định sẽ tìm cách để bà thấy lại được. Trình Giao nhà mình có học hành đàng hoàng. Đúng vậy mẹ, Trình Giao học hành thông minh lắm. Lại còn theo bác Triệu trong làng. Học được chút y thuật nữa. Mắt mẹ, con bé chắc chắn có cách chữa. Vậy sau này mẹ trông cậy vào Trình Giao nhé. Trịnh Tiểu Liên trong lòng hừ lạnh một tiếng. Đôi mắt hỏng mà bác sĩ lớn ở thành phố còn bó tay. Một đứa học việc dưới quê, còn bày đặt lên đây khoe mẽ. Cũng không nhìn xem đây là chỗ nào. Thục Phân, Quang Huy. Đây là em trai con, Vệ Quốc, còn đây là vợ Vệ Quốc. Trịnh Tiểu Liên, Vệ Quốc lễ phép chào hỏi. Anh rể lớn, chị lớn cũng thay đổi nhiều ghê. Trịnh Tiểu Liên không nói dối, lòng cô ta giờ dối bời. Không ngờ mình lại có một bà chị lớn quê mùa, mặc đồ rách rưới thế này. Quang Huy, Thục Phân, chúng ta vào nhà nói chuyện. Vệ Quốc, con đi cắt 2 cân thịt đầu heo về. Tiện mua thêm con gà quay nữa. Gọi luôn chị 2 con qua đây. Tối nay cả nhà mình quây quần ăn mừng một bữa. Dạ được bố. Con đi cùng anh nhé. Hai vợ chồng trẻ đi trên đường. Trịnh Tiểu Liên lập tức đổi sắc mặt. Lý Vệ Quốc, anh nói xem, chị lớn với anh rể lớn sao tự nhiên lại về? Chị lớn nhà mình hơn 20 năm chưa về nhà lần nào. Về thăm nhà thì có gì lạ đâu. Anh nhìn họ mang bao lớn bao nhỏ kìa. Không đơn giản chỉ là về thăm nhà đâu. Thì giống gì? Giống định ở lâu dài. Chắc không đâu ha. Sao lại không? Tôi thấy họ đến để nương tựa nhà mình đó. Tôi mặc kệ, tôi không muốn dính dáng gì tới họ hết.
Tiểu Liên, em đừng vậy mà. Dù sao họ cũng là người thân của anh. Người thân của anh, chứ đâu phải người thân của tôi. Dù sao tôi không muốn ở chung với họ. Có khi chị lớn với anh rể lớn, chỉ lên kinh thành thăm bố mẹ anh thôi. Vài ngày nữa là về. Vậy thì tốt nhất. Một tiếng sau, Lý Thục Ngọc và con gái cũng về tới. Bố mẹ, chẳng phải nói chị lớn về rồi sao? Người đâu rồi? Nhìn cô em hai ăn mặc bóng bẩy. Lý Thục Phân thoáng ngẩn ra, rồi có chút lúng túng. Thục Ngọc, chị là chị lớn hả? Cô ta không dám tin nổi. Người trước mặt trông như bà cô quê mùa thế này, lại chính là chị ruột mình. Thấy Lý Thục Ngọc như vậy, Trịnh Tiểu Liên bên cạnh biết ngay mình tìm được đồng minh. Thấy chưa, ngay cả em ruột cũng không chấp nhận nổi bà chị thế này. Lý Vệ Quốc còn dám mơ tôi chấp nhận họ. Tôi không ngờ tới. Đúng lúc này Lý Thục Ngọc lại bật khóc. Chị lớn, cuối cùng em cũng gặp được chị. Lần này năm chắc chị khổ lắm đúng không? Ngày chị đi lấy chồng, em mới 10 tuổi, nếu không nhờ túi gạo nhỏ chị đổi được. Chắc em đói chót từ lâu rồi. Thục Ngọc, đừng khóc. Thật ra chị sống tốt lắm. Thục Phân, vậy chị với anh Quang Huy sau này tính sao? Ông ngoại, là thế này. Con với bố mẹ định ở lại kinh thành làm ăn nhỏ. Trình Giao nói đúng. Chúng tôi muốn ở lại kinh thành làm chút buôn bán nhỏ. Nghe Trình Giao nói vậy, ánh mắt Trịnh Tiểu Liên tràn ngập vẻ chế giễu. Chị lớn làm ăn, nói thì dễ lắm, nhưng làm thật thì khó muốn chết luôn. Tôi nhớ chị chắc không biết nhiều chữ đúng không? Còn anh rể lớn thì sao? Anh ấy biết chữ không? Dì ơi, tuy bố mẹ con không biết nhiều chữ thật, nhưng người ta lớn lên từ từ mà. Với lại, buôn bán nhỏ đâu nhất thiết phải biết nhiều chữ. Con tin bố mẹ con sẽ từ từ quen. Nhịp sống ở kinh thành, dựa vào đôi tay mình mà định cư ở đây. Nghe Trình Giao nói vậy, lòng tự ti của Lý Thục Phân biến mất ngay tức thì. Trình Giao nói đúng. Tôi với anh rể con tuy không biết nhiều chữ, nhưng tụi tôi có thể tự nuôi mình bằng đôi tay. Với lại Trình Giao biết chữ mà. Con bé học hành sáng dạ lắm. Thầy giáo dạy nó còn bảo sau này nó sẽ làm nên chuyện lớn. Chị lớn, chị nghĩ chuyện làm ăn đơn giản quá rồi. Trình Giao chỉ là một đứa nhỏ, nó biết gì về buôn bán đâu. Với lại làm ăn đâu chỉ dựa vào tay không. Còn cần vốn nữa. Chị có vốn không? Chưa kịp để Lý Thục Phân lên tiếng, Lý Thục Ngọc lấy từ trong túi ra một xấp tiền. Tôi có tiền, tôi ủng hộ chị lớn với anh rể làm ăn. Tôi với mẹ con cũng còn chút lương hưu. Nghe vậy, Trịnh Tiểu Liên tức muốn nổ mắt. Lý Thục Ngọc ủng hộ Lý Thục Phân thì thôi đi. Mà ông già Lý Minh Nguyệt chết tiệt này, ông ta dựa vào đâu mà đưa tiền cho Lý Thục Phân chứ? Thấy bố và em hai đều lên tiếng ủng hộ, Lý Vệ Quốc cũng muốn bày tỏ chút gì đó. Anh ta vừa định mở miệng nói, Trịnh Tiểu Liên liền liếc một cái lạnh lùng. Nhìn thấy ánh mắt của vợ, Lý Vệ Quốc lập tức im thìn thít. Chị lớn, tụi mình là một nhà mà. Theo lý thì chị làm ăn, tôi với Vệ Quốc cũng phải ủng hộ chút chứ. Nhưng tôi với Vệ Quốc mới cưới chưa lâu, tay trắng chẳng có lấy một xu. Đã vậy còn nợ ngập đầu nữa chứ. Dù sao tụi tôi cũng khác chị. Tụi tôi chẳng có ai đỡ đần. Lời này rõ ràng nói để Lý Minh Nguyệt nghe. Làm cha, nhà ai mà chẳng để tiền lại cho con trai. Ông này thì hay lắm, lại đi bù lỗ cho con gái. Lý Thục Phân cũng nghe ra ý ngoài lời của em dâu. Bố, Thục Ngọc, tấm lòng của hai người con xin nhận. Tôi với Quang Huy bao năm nay tuy chẳng để giành được gì, nhưng vốn làm ăn nhỏ thì vẫn đủ. Tụi con định sáng mai trời sáng sẽ đi thuê một căn nhà gần đây, an ổn xong rồi tính tiếp. Đã về nhà rồi, mà còn ra ngoài thuê nhà, thì ra làm sao? Nhà mình đâu phải thiếu chỗ ở. Thục Phân, đã về nhà rồi, thì đương nhiên phải ở nhà mình. Ra ngoài thuê nhà, người ta biết được thì kỳ lắm. Thấy bố mẹ chồng ra sức giữ chị lớn ở lại. Hừ, Trịnh Tiểu Liên lập tức không vui. Nhưng nhà mình tuy có vài phòng trống, mà chưa trang trí gì hết. Đồ đạc tử tế cũng chẳng có mấy. Để chị lớn với anh rể lớn ở lại, em là hơi thiệt thòi cho họ quá. Không có đồ đạc thì mua được mà.
Vệ Quốc, con ở xưởng đồ gỗ chẳng phải có bạn quen sao? Mai đi mua ít đồ mới về đi. Lý Vệ Quốc định gật đầu, nhưng vừa chạm phải ánh mắt muốn ăn tươi nuốt sống của Trịnh Tiểu Liên. Lập tức nói, bố nhớ nhầm rồi. Con chẳng quen ai ở xưởng đồ gỗ cả. Nghe ra ý thoái thác trong lời con trai. Lý Minh Nguyệt tức lắm. Bố, thật sự không cần phiền hà đâu. Dù mọi người có mua đồ về, con cũng không ở chung với mọi người đâu. Đã vậy chị lớn không muốn ở chung thì thôi vậy. May quá, trong viện nhà mình có căn cho thuê. Mai em dẫn chị lớn đi xem thử. Đến lúc đó bố mẹ muốn gặp chị lớn, cứ qua thăm chị ấy bất cứ lúc nào. Thục Ngọc, trong viện nhà em thật sự có nhà cho thuê à? Dĩ nhiên là thật. Vậy quyết định thế nhé. Mai chị đi xem nhà cùng em. Được thôi, chị lớn. Trịnh Tiểu Liên thở phào nhẹ nhõm. Trong lòng tính toán, Lý Thục Phân cũng có chút tự biết thân, không bán trụ ở nhà họ. Sáng hôm sau ăn sáng xong, Lý Thục Ngọc dẫn cả nhà chị lớn đi xem nhà. Ngôi nhà này cái gì cũng có sẵn. Bên trong rộng rãi lắm, không chỉ có bếp riêng với nhà vệ sinh, mà còn tới 4 phòng ngủ. Hôm qua em đã nói với chủ nhà rồi. 1 tháng trả 100 đồng tiền thuê là được. Trình Giao, con thấy chỗ này thế nào? Con thấy ổn lắm ạ. Bố mẹ, hay mình thuê chỗ này đi. Được, bố mẹ nghe còn hết. Tiền thuê này trả theo năm hay theo tháng vậy? À, tiền này tối qua em trả rồi. Vừa tròn 1 năm tiền thuê luôn. Thục Ngọc, cả nhà 3 người chị thuê nhà. Sao để em trả tiền được? Với lại giờ tụi chị cũng không thiếu tiền. Giờ tụi chị không thiếu tiền thật. Nhưng mới lên kinh thành, chỗ nào cũng cần tiêu. 1.200 đồng này, coi như em đầu tư cho chị làm ăn đi. Vậy được, số tiền này sau này chị trả dần cho em. Đổi máy mới, đồ cũ nhớ định giá trước nha. Thu mua đồ cũ thì tôi đề cử chuyển.